Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao mình vẫn chưa thể nhất quán trong giao dịch, dù đã học rất nhiều, thử rất nhiều chiến lược? Có thể vấn đề không nằm ở biểu đồ, cũng không nằm ở phương pháp, mà nằm ở việc bạn chưa thật sự hiểu mình là ai trong thị trường này. Scalper, swing hay position, đó không chỉ là chiến lược, đó là phản ánh cách bạn sống, cách bạn suy nghĩ và cách bạn đối diện với biến động. Hôm nay, bạn sẽ không chỉ tìm thấy phong cách giao dịch phù hợp, mà còn tìm thấy một phần sâu thẳm bên trong chính mình. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ nói về kỹ thuật, mà còn đi sâu vào tư duy, cảm xúc và chiều sâu bên trong của một nhà giao dịch. Video này là một hành trình khám phá nội tâm, nơi trading không còn là trò chơi thắng thua, mà trở thành một hành trình thiền định, chữa lành và trưởng thành. Nếu bạn đã từng cảm thấy lạc lối giữa những phong cách, nếu bạn đang tìm kiếm một con đường vững chắc, riêng biệt và bình an, thì video này dành cho bạn. Hãy xem đến cuối, vì đôi khi chỉ cần một khoảnh khắc nhận ra cũng đủ thay đổi toàn bộ con đường bạn đang đi. Trong thế giới giao dịch, không có con đường nào giống nhau. Có người thấy thoải mái khi vào ra thị trường liên tục chỉ trong vài phút. Có người lại thấy an tâm khi giữ lệnh hàng tuần, thậm chí hàng tháng. Điều đó không nói lên ai giỏi hơn, mà chỉ phản ánh một điều: mỗi người có một nhịp điệu riêng. Để bắt đầu, ta hãy quay về một câu hỏi tưởng chừng đơn giản. Bạn giao dịch vì điều gì? Phải rồi. Đó là câu hỏi mà rất ít người dám đối diện một cách trung thực. Có người giao dịch vì muốn chứng tỏ bản thân. Có người giao dịch vì muốn tìm sự tự do. Có người lại đang tìm kiếm một điều gì đó để lấp đầy khoảng trống bên trong mình. Dù lý do là gì, điều quan trọng không phải là đúng hay sai, mà là bạn có thật sự nhận diện được lý do đó hay không. Trong thiền định, người ta gọi điều này là quán chiếu động cơ. Chỉ khi ta hiểu được động cơ gốc rễ, ta mới có thể bước đi mà không bị kéo lê bởi sự kỳ vọng. Hành trình chọn phong cách giao dịch cũng vậy. Nếu bạn đang cố gắng trở thành scalper chỉ vì bạn thấy người khác kiếm được tiền nhanh, nhưng bản chất bạn là người chậm rãi, trầm tĩnh, cần sự suy nghĩ, thì bạn đang sống ngược với chính mình. Hãy tưởng tượng bạn là một nhạc cụ. Người này là chiếc đàn violin, người kia là trống, còn bạn có thể là một cây sáo. Thị trường là một bản giao hưởng. Bạn không thể phát ra âm thanh của người khác mà vẫn mong muốn bản thân hài hòa. Scalper, khi nhịp sống và nhịp giá hòa là một. Nếu bạn là người dễ mất kiên nhẫn, nhạy cảm với biến động nhỏ, yêu thích cảm giác hành động nhanh, đưa ra quyết định dưới áp lực, thì scalping có thể là một phần con người bạn. Scalper không chỉ là người giao dịch nhiều, mà là người sống trong nhịp rất ngắn. Họ cảm nhận thị trường như một bản nhạc techno nhanh, dồn dập, đầy nhịp đập. Tuy nhiên, điều bạn cần cảnh giác không phải là tốc độ, mà là lý do bạn chạy nhanh. Nếu bạn là một người bị thôi thúc bởi lo âu, nghiện hành động, không thể ngồi yên, thì scalping sẽ không giúp bạn chữa lành, mà chỉ làm bạn thêm rối. Một thiền sư từng nói, hành động nhanh không có nghĩa là bạn sống thật. Đôi khi sống thật là biết khi nào nên dừng lại và quan sát. Vì vậy, nếu bạn nhận ra rằng scalping khiến bạn tiêu hao năng lượng, khiến tâm trí bạn mệt mỏi, thì có thể bạn đang nhầm lẫn giữa thói quen phản xạ và phong cách tự nhiên. Swing trader, khi bạn nhảy múa theo làn sóng trung hạn. Swing trading là lựa chọn của những người có tâm lý trung hòa, không quá hấp tấp như scalper, cũng không quá nhẫn nại như position trader. Họ yêu sự nhịp nhàng của thị trường. Họ cảm nhận được sóng và biết khi nào nên lên, khi nào nên xuống. Nếu bạn là người có khả năng phân tích tổng thể, nhưng vẫn linh hoạt với từng nhịp giá, nếu bạn cảm thấy thoải mái khi giữ lệnh vài ngày đến vài tuần, không quá sốt ruột, cũng không cần chờ đợi quá lâu, thì swing là vùng phù hợp của bạn. Tuy nhiên, swing trader cũng đối diện với nghịch lý lớn, bán non vì sợ mất lãi, hoặc giữ quá lâu vì kỳ vọng vượt quá tín hiệu thị trường. Tâm lý lưỡng lự, kỳ vọng và nỗi sợ thường xen kẽ. Đây là nơi mà thiền định trở thành công cụ sắc bén, giúp bạn lùi lại quan sát tâm trí trước khi đưa ra quyết định. Giao dịch trung hạn đòi hỏi một kỹ năng đặc biệt, đó là khả năng chờ đúng thời điểm mà không để bản ngã xen vào. Trong thiền, đây là khả năng quan sát mà không phản ứng, chỉ hành động khi thấy rõ. Position trader, khi bạn gieo một hạt và chờ cây lớn lên.
Bạn có từng nhìn thấy một người chỉ mở vài lệnh trong năm, nhưng lại sống rất bình thản, không hối hả, không bận tâm? Có thể bạn nghĩ họ quá chậm, nhưng thực ra đó lại là nhóm người có nhịp điệu sâu sắc nhất. Position trader là những người giao dịch dài hạn. Họ không quan tâm đến dao động nhỏ. Họ nhìn vào xu hướng lớn. Họ đọc thị trường như người làm nông, gieo trồng, chăm sóc và chờ thu hoạch. Nếu bạn là người thích sự ổn định, không bị cảm xúc dao động bởi những biến động ngắn, yêu thích phân tích vĩ mô, có tầm nhìn lâu dài, thì position có thể là vùng an trú của bạn. Nhưng hãy cẩn thận, không phải ai cũng đủ tĩnh để làm position. Vì nếu bạn đang chọn phong cách này chỉ để trốn tránh áp lực quan sát thị trường, nhưng bên trong bạn vẫn còn đầy bất an, thì bạn không phải đang đầu tư, bạn đang né tránh. Cốt lõi của position trader là niềm tin và sự vững chãi từ bên trong. Thiền định là người bạn đồng hành không thể thiếu với họ. Mỗi buổi sáng, họ thiền để quan sát chính mình trước khi quan sát biểu đồ. Họ không phải là người ít hành động vì lười, mà là người hiểu rằng hành động nhiều không đồng nghĩa với kết quả nhiều. Và đôi khi, không làm gì lại là hành động đúng đắn nhất. Dù bạn là ai, scalper, swing hay position, điều quan trọng không phải là nhãn dán phong cách, mà là việc bạn trung thực với chính mình. Bạn có đang giao dịch với phong cách phù hợp với tâm lý, năng lượng, nhịp sống của mình không? Thị trường tài chính không chỉ là nơi để chiến đấu, mà còn là nơi để bạn nhìn vào gương. Mỗi lần vào lệnh là một lần bạn để lộ bản chất của mình. Thiền định dạy ta rằng không có con đường đúng cho tất cả, chỉ có con đường đúng với bạn, nếu bạn chịu dừng lại và lắng nghe. Có một sự thật ít người dám thừa nhận. Bạn không giao dịch với thị trường, bạn giao dịch với chính mình. Mỗi quyết định vào lệnh, mỗi lần thoát lệnh sớm, mỗi cú gồng lỗ đều bắt nguồn từ tâm trí của bạn. Và chính tâm trí đó mới là sân khấu thực sự của trading. Nếu bạn từng cảm thấy mình biết mà vẫn làm sai, hiểu hệ thống nhưng vẫn phá kỷ luật, thì vấn đề không nằm ở kiến thức. Vấn đề nằm ở cấu trúc vô thức bên trong bạn, nơi mà thói quen, nỗi sợ, kỳ vọng và bản ngã vận hành âm thầm. Đây là lúc phong cách giao dịch không còn đơn thuần là chiến lược, mà là biểu hiện của bản thể tâm lý. Scalper, phản xạ hay bất an. Scalper thường được xem là người nhanh nhẹn, quyết đoán, nhưng đằng sau sự nhanh nhạy ấy có thể là một tâm trí chưa từng học cách ngồi yên. Bạn có từng để ý, ngay cả khi không có tín hiệu, bạn vẫn muốn nhấn lệnh. Đó không phải là chiến lược, đó là thói quen phản xạ. Trong thiền, trạng thái đó gọi là tâm vọng động. Một tâm trí luôn chạy, luôn lo, luôn sợ bỏ lỡ. Scalper thực thụ là người hành động có chủ đích trong tốc độ. Không phải ai vào lệnh nhanh cũng là scalper giỏi. Điều bạn cần luyện tập không phải chỉ là kỹ năng kỹ thuật, mà là khả năng ở trong trạng thái yên tĩnh giữa dòng chảy biến động. Đây là thử thách lớn nhất cho bất kỳ ai theo đuổi phong cách scalping. Mỗi lần bạn nhấn lệnh, hãy tự hỏi, tôi đang phản ứng hay đang lựa chọn? Câu hỏi đơn giản ấy, nếu được lặp lại đủ nhiều lần, sẽ làm thay đổi toàn bộ con người bạn, không chỉ trong trading mà cả ngoài đời. Swing trader giữ lệnh hay giữ kỳ vọng? Ở cấp độ tâm lý, swing trader thường là người sống theo chu kỳ cảm xúc, dễ bị dao động bởi sóng kỳ vọng. Mỗi lần giá lên, bạn mơ mộng đến đỉnh. Mỗi lần giá lùi, bạn thấy sợ. Bạn không quá hấp tấp nhưng bạn không thật sự an ổn. Bạn giữ lệnh nhưng không giữ được tâm trạng. Vấn đề ở đây là bạn không thiếu kiên nhẫn, bạn thiếu sự quan sát bản thân trong khi giữ lệnh. Trong thiền định, điều này được gọi là quan sát thân tâm, quan sát cảm giác trong cơ thể khi lệnh xanh, quan sát tâm trạng khi lệnh đỏ. Không phán xét, không bám víu, chỉ quan sát. Đây là bước chuyển hóa lớn nhất của một swing trader, từ giữ lệnh một cách lo âu sang giữ trạng thái tỉnh thức giữa sóng cảm xúc. Đó là khả năng nhận biết khi nào bạn đang giao dịch theo kế hoạch và khi nào bạn đang cố níu kéo một điều gì đó mà thị trường không hứa hẹn. Swing trader giỏi không phải là người dự đoán đúng sóng, mà là người có thể nhảy múa cùng sóng mà không bị nó cuốn đi. Position trader tầm nhìn dài hạn hay tránh né hiện tại. Ở bên kia của phổ giao dịch, position trader là những người giữ lệnh lâu dài. Nhưng hãy thành thật,
Bạn giữ lâu vì có chiến lược rõ ràng hay vì bạn không dám đối diện với sự thay đổi? Có những trader giữ lệnh vài tháng nhưng không hề kiểm tra lại bức tranh vĩ mô. Họ tin rằng rồi nó sẽ lên lại, nhưng thực chất họ đang sống trong ảo tưởng dài hạn. Trong thiền, đây là một dạng chánh niệm giả tạo, nơi bạn không lo lắng, nhưng không phải vì an trú, mà vì trốn tránh trách nhiệm hiện tại. Position trader chân chính là người sống trong hiện tại, ngay cả khi nhìn về tương lai. Họ biết rằng niềm tin không đồng nghĩa với sự cố chấp. Họ sẵn sàng cắt lệnh dài hạn nếu bức tranh đã thay đổi. Họ không chỉ nhìn xa, họ nhìn sâu. Và để làm được điều đó, bạn cần một tâm trí đủ vững, không bị lay động bởi kỳ vọng và bản ngã. Đó là lý do vì sao rất nhiều position trader thành công là những người đã rèn luyện thiền định, không phải vì họ cần bình yên, mà vì họ cần sự rõ ràng. Bạn không chọn phong cách giao dịch, bạn chọn cách sống. Có thể bạn nghĩ scalper là người bận rộn, swing là người linh hoạt, position là người điềm tĩnh. Nhưng thực ra, mỗi phong cách giao dịch chỉ là một tấm gương phản chiếu lối sống của bạn. Scalper sống trong nhịp gấp gáp, họ cần rèn luyện sự dừng lại. Swing trader sống trong sóng cảm xúc, họ cần rèn luyện sự ổn định nội tâm. Position trader sống trong sự tin tưởng, họ cần rèn luyện sự tỉnh thức để biết khi nào niềm tin đã trở thành cố chấp. Cốt lõi không nằm ở chiến thuật mà ở tâm thế bạn mang theo vào thị trường. Thiền định không biến bạn thành trader giỏi hơn ngay lập tức. Nhưng thiền giúp bạn thấy rõ chính mình. Và khi bạn thấy rõ mình, bạn không còn bị tâm trí lừa dối trong giao dịch nữa. Bạn muốn giao dịch tốt hơn? Đừng chỉ học thêm chiến lược. Hãy học cách lắng nghe tâm trí, quan sát cảm xúc và hiểu rõ phong cách sống đang chi phối mọi hành động của bạn. Khi bạn bắt đầu thấy rõ điều đó, mọi phong cách giao dịch sẽ trở nên mạch lạc. Bạn sẽ biết mình phù hợp với gì. Bạn sẽ không còn thử lại theo lời người khác, mà bắt đầu hành trình trở thành chính bạn trong thị trường. Trong trading, chúng ta thường hỏi, tín hiệu nào nên vào lệnh? Nhưng câu hỏi đúng hơn nên là, tâm thế nào nên vào lệnh? Bạn có thể học được bất kỳ chiến lược nào ngoài kia, mô hình nến, vùng cung cầu, Fibonacci hay sóng Elliott. Nhưng nếu bạn mang một tâm thế vội vàng, kỳ vọng hoặc sợ hãi vào trong đó, thì chính bạn đang bóp méo cả chiến lược. Bạn không thể ra quyết định rõ ràng nếu bên trong bạn không rõ ràng. Và đó là lý do tại sao, trước khi xây dựng hệ thống giao dịch theo phong cách của mình, bạn cần xây dựng lại hệ thống tâm lý trước. Giao dịch không phải là xử lý thông tin, giao dịch là xử lý chính mình. Khi bạn chọn một phong cách, scalping, swing hay position, điều đó không chỉ là quyết định về khung thời gian hay chiến thuật, đó là quyết định về cách bạn đối diện với thị trường và với chính mình. Mỗi phong cách đòi hỏi một cấu trúc nội lực riêng. Scalper cần một hệ thống phản xạ tỉnh thức nhanh nhưng không vội. Swing trader cần một hệ thống kiểm tra lại cảm xúc, linh hoạt nhưng không dao động. Position trader cần một hệ thống quan sát sâu và đều đặn, chậm nhưng không bị đóng băng. Và trong cả ba trường hợp, thiền định đóng vai trò như công cụ thanh lọc nhận thức, giúp bạn hành động trong sáng thay vì phản ứng trong vô thức. Scalper, hệ thống ra quyết định siêu ngắn và thiền vi mô. Nếu bạn là scalper, mỗi giây đều quan trọng. Và chính vì vậy, tâm trí bạn cần sạch sẽ như một chiếc dao phẫu thuật. Một quyết định sai vì một suy nghĩ lệch 0,1 giây có thể khiến bạn mất chuỗi thắng hoặc thậm chí rơi vào overtrading. Vậy làm sao để xây dựng hệ thống phản xạ tỉnh thức? Trước khi mở máy, hãy ngồi yên 3 phút. Không phân tích, không suy nghĩ, chỉ quan sát hơi thở. Bạn đang gỡ rác trong đầu để thị trường không còn bị nhiễu bởi tâm trí bạn. Mỗi khi định vào lệnh, hãy dừng lại 3 giây hỏi, tôi đang thấy tín hiệu hay tôi đang muốn thấy tín hiệu? Đây là khoảnh khắc vàng, nơi thiền xen vào trading. Sau mỗi chuỗi lệnh, hãy nghỉ một vòng thở, không phân tích ngay. Hãy trở về cơ thể bạn trước, bởi nếu không, bạn sẽ bị kéo theo dòng cảm xúc mà không biết. Scalping không dành cho người hấp tấp. Scalping đòi hỏi sự tỉnh táo cực cao trong tốc độ, và điều đó chỉ đạt được khi bạn thường xuyên gột rửa tâm trí khỏi thói quen bám víu, phản ứng và kỳ vọng. Hệ thống kiểm tra cảm xúc và thiền quan sát.
Với swing trader, bạn có thời gian, nhưng nghịch lý là chính vì có thời gian, bạn dễ dùng thời gian để lo lắng. Bạn vào lệnh và sau đó bắt đầu tự hỏi, có nên chốt lời không? Nếu thị trường đảo chiều thì sao? Hay mình chuyển qua đánh ngắn cho chắc? Hệ thống bạn cần xây là hệ thống kiểm tra cảm xúc và quan sát chu kỳ tâm lý. Sau khi vào lệnh, hãy ghi lại trạng thái tâm trí của bạn bằng một vài từ. Ví dụ, tự tin, hồi hộp, kỳ vọng trung bình. Ghi lại chứ không phân tích. Bạn đang xây dựng năng lực tự nhận diện. Mỗi ngày, trước khi xem biểu đồ, hãy dành 5 phút quan sát cảm xúc. Tôi đang tìm lệnh mới vì thấy cơ hội, hay vì tôi muốn cảm thấy mình đang làm điều gì đó. Học cách buông kỳ vọng về kết quả. Đây là kỹ năng cốt lõi của một swing trader lâu dài. Không phải vì bạn không quan tâm đến lời lãi mà vì bạn biết kỳ vọng sai chệch vài độ sẽ dẫn đến sai lầm hành vi vài trăm pip. Thiền định ở đây không còn là tĩnh lặng tuyệt đối. Nó là sự hiện diện sâu sắc khi bạn còn đang giữ lệnh. Position Trader, hệ thống quan sát sâu và thiền dài hạn. Position Trader là những người nhìn thị trường như một người gieo trồng nhìn ruộng lúa. Hôm nay không thay đổi gì nhưng không có nghĩa là không quan sát. Tuy nhiên, chính vì ít hành động, bạn rất dễ rơi vào trạng thái buông trôi thay vì buông bỏ có ý thức. Bạn cần một hệ thống không phải để ra lệnh mà để theo dõi sự thay đổi vi tế trong xu hướng và chính bạn. Mỗi tuần, hãy dành 30 phút để viết nhật ký thiền trading. Tôi có đang cảm thấy chắc chắn với chiến lược không? Niềm tin của tôi vào phân tích còn nguyên vẹn hay đang bị lung lay? Hãy có một điểm quay đầu thiền định cho mỗi lệnh. Ví dụ, nếu giá đi ngược 15%, tôi không cắt ngay, nhưng sẽ ngồi thiền 10 phút và quan sát nỗi sợ mất tiền. Đây là cách bạn học đối diện với cảm xúc mà không hành động ngay lập tức. Với mỗi phân tích vĩ mô, hãy tự hỏi, liệu tôi đang cố tìm bằng chứng để củng cố niềm tin, hay tôi thật sự đang mở lòng để xem thị trường đang nói gì? Đây là thiền trong trí tuệ, buông bỏ nhận định cố chấp. Position trader giỏi không phải vì họ chắc kèo, mà vì họ không để bản thân bị đóng băng bởi chính niềm tin của mình. Xây dựng hệ thống từ bên trong ra bên ngoài. Trading giỏi không bắt đầu bằng câu hỏi chiến lược nào tốt nhất. Trading giỏi bắt đầu bằng câu hỏi làm sao tôi xây dựng được một hệ thống hành vi, cảm xúc và ra quyết định phù hợp với con người thật của mình. Khi bạn đã nhận diện được phong cách phù hợp với mình, việc tiếp theo không phải là sao chép chiến lược của ai đó, mà là thiết kế một hệ thống giao dịch phù hợp với nhịp sống, năng lượng, chu kỳ cảm xúc và nội lực của bạn. Và điều này chỉ có thể làm được khi bạn kết hợp với thiền định như một phần trong quy trình. Bởi vì thị trường không làm bạn thua lỗ, bạn thua vì bạn không nhìn thấy điều gì đang vận hành bên trong mình. Chúng ta thường nghĩ giao dịch là trò chơi của logic, của biểu đồ, của dữ liệu. Nhưng sự thật là giao dịch là một hành trình tinh thần. Bạn có thể chiến thắng một vài lệnh, một vài tháng, thậm chí một vài năm. Nhưng nếu bên trong bạn vẫn còn giằng xé, mâu thuẫn, thiếu vững chãi, thì sớm muộn, bạn sẽ tự phá hoại thành quả mình đã xây. Trading không chỉ là nghệ thuật của sự đọc thị trường, nó là nghệ thuật của sự tỉnh thức trong chính trải nghiệm sống của bạn. Vào lệnh là chấp nhận một mối quan hệ. Hãy nhìn lại khoảnh khắc bạn nhấn buy hay sell. Bạn không chỉ vào một lệnh, bạn đang bắt đầu một mối quan hệ. Giữa bạn và thị trường, giữa bạn và kỳ vọng, giữa bạn và chính nỗi sợ trong lòng mình. Thị trường không hứa sẽ đi theo ý bạn, nhưng bạn thì thường mong nó làm vậy. Và ngay tại đó, nỗi đau bắt đầu hình thành. Trong thiền định, người ta học cách buông bỏ kết quả, không vì lười biếng hay bỏ mặc, mà vì hiểu rằng tôi không kiểm soát được điều gì ngoài chính tâm trí mình. Tương tự, một trader trưởng thành là người có thể vào lệnh với tâm thế tôi đã chuẩn bị đủ, tôi chấp nhận mọi khả năng, tôi không bám víu vào thắng, cũng không sợ thua. Vào lệnh như vậy là vào với tình thương, là bắt đầu một mối quan hệ không ràng buộc, không kiểm soát. Lúc ấy, bạn không còn là kẻ săn mồi thị trường, mà là người cùng nhảy múa với sự bất định. Giữ lệnh là giữ sự tỉnh thức. Khoảng thời gian giữa lúc vào và thoát lệnh chính là vùng tối của nhiều trader. Đó là khi tâm trí bắt đầu bịa ra kịch bản,
Giá đang lên mạnh, chắc sắp đảo chiều. Lệnh đỏ rồi nhưng nếu gồng thêm chút nữa thì sao? Chốt non có phải ngu không? Tất cả những tiếng nói đó không đến từ thị trường. Chúng đến từ nỗi sợ thất bại, nỗi đau bị từ chối, cái tôi bị tổn thương. Bạn không đang giao dịch với biểu đồ, bạn đang giao dịch với vết thương lòng chưa được chữa lành. Trong thiền, trạng thái này được gọi là vọng tưởng. Những dòng suy nghĩ vô thức liên tục nổi lên như sóng. Người hành thiền không ngăn chúng mà chỉ quan sát, không phản ứng, không bám víu. Hãy thử áp dụng vào giao dịch. Khi bạn giữ một lệnh, thay vì dán mắt vào chart, hãy quan sát cảm xúc bên trong mình. Có nôn nóng không? Có kỳ vọng quá đà không? Có cảm giác phải đúng không? Chỉ cần bạn nhìn thấy chúng là bạn đã bắt đầu thoát khỏi sự sở hữu của cảm xúc. Bạn không còn là con rối của tâm trí, bạn là người quan sát tỉnh thức. Cắt lỗ là học cách buông bỏ. Không gì đau hơn việc cắt lệnh lỗ. Không phải vì mất tiền, mà vì mất mặt, mất tự tin, mất cái tôi. Nhưng bạn có để ý không? Mỗi lần bạn trì hoãn việc cắt lỗ là một lần bạn đang chống lại hiện thực. Bạn không muốn tin rằng mình sai, bạn không muốn mất. Bạn muốn giữ lại cảm giác an toàn giả tạo, dù trong thâm tâm bạn biết rằng lệnh đó đã không còn giá trị chiến lược. Trong thiền có một nguyên lý sâu sắc. Mọi khổ đau đều đến từ sự không chấp nhận thực tại. Và trong trading, cắt lỗ không phải là thất bại. Cắt lỗ là một hành động chánh niệm. Là nói rằng tôi thấy rõ mọi thứ đã khác, tôi chọn hiện thực thay vì kỳ vọng. Tôi tự do vì tôi dám buông tay. Người không dám cắt lỗ không phải vì không có kỹ năng, mà vì họ chưa học cách làm hòa với sự mất mát. Một bài học không có trong sách vở nhưng luôn hiện diện trên thị trường. Giữ lãi là giữ được bản thân. Trái ngược với cắt lỗ, việc giữ lãi tưởng như dễ, nhưng hóa ra lại là một thử thách lớn. Vì ngay khi lệnh bắt đầu lời, bạn sẽ phải đối mặt với tham vọng. Tôi muốn gồng nữa. Liệu đây có phải con sóng lớn không? Hay mình thoát lệnh sớm sẽ tiếc cả đời? Tâm trí bắt đầu vẽ tương lai dựa trên một lệnh hiện tại. Bạn chưa kiếm được tiền, nhưng bạn đã bắt đầu tiêu xài trong tưởng tượng. Lúc ấy, bạn đang bị cuốn vào vòng xoáy kỳ vọng, chứ không còn là trader lý trí. Bạn đánh mất bản thân trong chính lệnh thắng. Thiền dạy ta, cái gì đang đẹp, hãy để nó đẹp mà không cần giữ chặt. Cái gì đang đi, hãy để nó đi mà không truy cầu. Giữ lãi không có nghĩa là phải gồng đến đỉnh. Giữ lãi là biết rõ điểm chốt phù hợp với chiến lược và buông mọi phần còn lại cho thị trường. Bạn không cần đoán đỉnh đáy, bạn chỉ cần bảo vệ sự tỉnh táo trong trạng thái có lợi nhuận. Đó là thắng lợi lớn nhất. Thị trường là đạo tràng, giao dịch là thiền định. Nếu bạn nhìn đủ sâu, bạn sẽ thấy thị trường là tấm gương chiếu rọi tâm thức. Mỗi lệnh là một bài học tâm linh. Mỗi biến động giá là một cơ hội quán chiếu. Mỗi chuỗi thua là lời mời gọi bạn quay vào bên trong. Không ai dạy bạn điều này trong các khóa học kỹ thuật số. Nhưng đây mới là nơi giao dịch trở thành hành trình chữa lành và trưởng thành. Bạn học cách buông bỏ. Bạn học cách kiên nhẫn. Bạn học cách đối diện nỗi đau. Bạn học cách yêu thương bản thân ngay cả khi thua lỗ. Bạn học cách sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc, không cần thị trường phải thuận lợi. Và đến một lúc, bạn nhận ra mục tiêu cuối cùng không phải là kiếm tiền nhiều nhất, mà là trở thành phiên bản tỉnh thức nhất của chính mình giữa một thế giới đầy biến động. Chúng ta đã đi cùng nhau qua một hành trình dài, từ câu hỏi tưởng như đơn giản, tôi là kiểu trader nào, cho đến những tầng sâu bên trong, tôi đang sống thế nào? Tôi có thật sự hiểu mình không? Thị trường, cuối cùng, không chỉ là nơi để kiếm lợi nhuận. Nó là một tấm gương khổng lồ, phản chiếu cách bạn suy nghĩ, cách bạn cảm, cách bạn đối mặt với cuộc sống. Trading không phải là điểm đến, nó là con đường. Khi bạn bắt đầu thấu hiểu bản thân, bạn dần hiểu rằng không có phong cách nào tốt nhất, chỉ có phong cách phù hợp nhất. Không có hệ thống nào hoàn hảo, chỉ có sự ổn định nội tâm mới làm nên độ tin cậy. Không có lệnh nào quyết định vận mệnh bạn, nhưng cách bạn phản ứng với từng lệnh thì quyết định bạn sẽ là ai. Và vì thế, ta không nên hỏi làm sao để kiếm được nhiều tiền, mà hãy hỏi tôi cần trưởng thành điều gì trong chính mình để có thể trở thành nhà giao dịch vững vàng.
Thiền định không phải là tôn giáo. Thiền là công cụ để bạn đối thoại với chính mình. Không phải để bạn trốn khỏi thị trường, mà để bạn có thể ở trong thị trường mà vẫn giữ được sự an yên. Dưới đây là một số hướng dẫn thực hành giúp bạn áp dụng tư duy thiền định và phong cách giao dịch một cách cụ thể, rõ ràng để biến trading thành hành trình tỉnh thức hàng ngày. 1. Xây dựng nghi thức thiền trading hàng ngày. Mỗi ngày trước giờ giao dịch, hãy dành ra 5-10 phút. Ngồi yên, thẳng lưng, thở đều, quan sát nhịp thở và cảm xúc trong lòng. Không cố gắng nghĩ đúng hay sai, chỉ đơn giản là nhận diện trạng thái của mình. Đặt ra câu hỏi: tôi đang mang điều gì vào thị trường hôm nay? Kỳ vọng, lo âu hay sự sẵn sàng? Ghi lại cảm xúc vào sổ, không phán xét. Đây là tấm bản đồ cảm xúc sẽ giúp bạn tránh khỏi giao dịch vô thức. 2. Thiết kế hệ thống giao dịch gắn liền với phong cách. Dựa trên phần bạn đã tự nhận diện là scalper, swing hay position, hãy thiết lập hệ thống giao dịch theo nguyên lý, phong cách, nhịp sống, kỹ thuật phù hợp, thói quen kiểm tra nội tâm. Ví dụ, nếu bạn là scalper, chỉ giao dịch 1 trên 2 khung giờ nhất định trong ngày. Sử dụng hệ thống entry rõ ràng, dừng lỗ chặt, giữ khoảng nghỉ thiền giữa các chuỗi lệnh. Nếu bạn là swing trader, phân tích vào đầu tuần và theo dõi điều chỉnh nhẹ mỗi ngày. Ghi lại cảm xúc mỗi khi giá tiến gần kỳ vọng. Dùng thiền quan sát để điều chỉnh sự nôn nóng khi lệnh đi ngược. Nếu bạn là position trader, theo dõi macro định kỳ mỗi tuần mỗi tháng. Thiền định mỗi khi thị trường có sự kiện lớn để không bị cuốn vào phản ứng. Tạo nhắc nhở kiểm tra lại niềm tin trước mỗi quyết định giữ cắt. 3. Ghi nhật ký không chỉ về lệnh, mà về tâm trí. Thay vì chỉ ghi lệnh XLI pip, hãy thêm các dòng sau: trạng thái cảm xúc khi vào lệnh, cảm giác trong suốt quá trình giữ lệnh, thái độ của bạn khi chốt lời cắt lỗ, một điều bạn nhận ra về chính mình trong quá trình đó. Vì lãi lỗ chỉ là bề mặt. Bài học thật sự nằm ở nơi bạn đã suy nghĩ gì và hành xử thế nào. 4. Giao dịch bằng sự hiện diện, không phải bản ngã. Trong mỗi quyết định, hãy hỏi: tôi đang hành động vì tín hiệu hay vì tôi muốn chứng minh điều gì đó? Tôi đang kiên nhẫn vì chiến lược hay vì tôi đang sợ thừa nhận mình sai? Tôi đang gồng lệnh thắng vì lòng tin hay vì lòng tham? Mỗi câu hỏi ấy là một chuông tỉnh thức. Chúng không làm bạn trade giỏi hơn ngay lập tức, nhưng chúng làm bạn trở thành một con người sâu sắc hơn, vững vàng hơn. Và đó là điều sẽ giữ bạn đi đường dài. 5. Định kỳ nhìn lại hành trình giao dịch như một hành trình trưởng thành. Mỗi tháng, hãy viết một đoạn tự sự. Tôi đã thay đổi gì trong cách ra quyết định? Tôi đã buông bỏ được kỳ vọng nào? Tôi còn bám víu điều gì? Tôi đang trở thành ai trong hành trình này? Viết như thể bạn đang viết cho một người bạn thân, trung thực, không tô vẽ. Vì sau cùng, giao dịch chính là nơi bạn học được nhiều nhất về chính mình, nếu bạn chịu nhìn. Lời kết: cho bạn, người đang tìm con đường riêng trong thị trường. Nếu bạn đã đi đến tận dòng chữ này, có lẽ bạn không còn là một trader thông thường. Bạn là người đang tìm một con đường sâu hơn. Nơi giao dịch không còn là trò chơi thắng thua, mà là hành trình sống chậm, sống thật và sống rõ ràng. Khi bạn giao dịch trong sự tỉnh thức, bạn không còn gồng lệnh, bạn thấu hiểu lệnh. Bạn không còn chạy theo thị trường, bạn cùng bước với nó. Bạn không còn giao dịch để chứng tỏ, bạn giao dịch như một sự biểu hiện tự nhiên của chính bạn. Và rồi bạn nhận ra, thành công không đến từ việc thắng nhiều lệnh, mà đến từ việc giữ được bản thân giữa muôn vàn biến động. Cuối cùng, thị trường có thể biến động mỗi ngày. Nhưng nếu bên trong bạn là một vùng trời lặng gió, thì không một con sóng nào có thể cuốn trôi bạn được. Giao dịch không phải là việc bạn kiểm soát được bao nhiêu lệnh. Giao dịch là việc bạn hiểu bao nhiêu về chính mình trong từng quyết định. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Ngẫm Trading trên hành trình tỉnh thức này. Nếu video này chạm đến một phần nào đó trong bạn, đừng giữ riêng cho mình. Hãy chia sẻ nó để thêm nhiều trader khác cũng được thức tỉnh và vững bước hơn trên con đường giao dịch. Và hãy nhớ, giao dịch giỏi không phải là giỏi chiến thuật, mà là giỏi giữ được tâm trí sáng suốt trong một thế giới đầy nhiễu loạn.